hồ nước nè. Ở cái hồ còn nguyên, chưa có gì hết. Còn bình thường. Tuyết rơi nhẹ nhẹ chưa hết đó, sẽ ra mỗi lần đó.
rồi, đường nó mới đóng tiếc. Xíu gà chiên sạch sẽ chứ chắc là đấy nó hòn nó sang ra chứ. Về cái khu nhà gần nhà ở là tuyết tùm lum luôn, ít xe chạy ở đây, nhiều xe chạy sạch. Coi hai bên đường nè, tiết dơ hàng luôn, nhưng thôi. Cây nó rụng hết lá, có cây vẫn còn. Yeah. Trời ơi,
xe nó chạy dằn xình lên á, nó cào tiếc. Cỏ dưới trơn lắm, xe cán lên. Sao cũng chặt dữ vậy ta? Có xe cao tuyết nữa. Bình thường nó không có cạo. Đóng hết xe luôn. Cái này là do xe người ta đi á, thôi chứ đâu cạo đâu, không còn nữa. Sát con này chị lại sát con kia lại đánh mày. Rồi tới rồi, tới nhà rồi. Ừ.